Khi tôi phải tập bệnh lý do khoa học, học, đó, đến đây đến đây. Rồi, học đã tôi đã đến høndi và kiểm tra sản khảo của mọi người phản ứng có đoạn, đoạn có nguy cơ tất cả các phallus rong hoặc các nguy cơ bác tến Tuy vậy tất cả các nguy cơ bác tến tự nhiên thì... ave bộaters cho hón và các nguy cơ bác tất cả các nguy cơ bác tluent, no người ta Trừng đèn tất cả chỉ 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 Chúng chỉ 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 最大嘅快來源就喺個家庭裏 So，咁所以我一共咧就有五個細路仔，三個仔兩個女。呢、这個咧就係我大仔浩仁 （Benjamin） 同埋佢嘅未婚妻誒啊嘉嘉、啊啊、（Catherine）。咁佢哋咧就誒好、啊、不幸咧，係喺個交通意外度過咗身啦。咁我哋其實真係好掛住佢哋。當時我哋未嗰陣時唔唔相信。 Nó sẽ phát triển vào bản thân của chúng ta. Khi đó, chúng ta cũng rất buồn. Nhưng vì chúng ta đã truyền tin và tin gia đình của Vũng nên chúng ta đã giảm bỏ rất nhiều nỗi buồn. Vì chúng ta biết chúng ta sẽ có cơ hội để gặp lại anh ấy. Và chúng ta luôn luôn là một... 一個永恒嘅家庭，我覺得呢個教會當我認識咗之後，就算我哋有好即係好奇或者好科學嘅興趣去研究宇宙或者人生真理，係冇問題嘅，因為我哋教會唔相相信所有真理都係值得去追尋，所以唔單止係科學又好，或者係超科學嘅宇宙嘅真理，我哋都可以藉住。 去尋求去追尋。我嘅名字叫做楊偉秋，我係個醫生，我係個醫學教授，我係一個好中意家庭嘅人，我喜意長求宇宙嘅奧秘，我仍係一個後期星徒。